nó tám đẹp hơn ha. Đây đó, thấy là gặp chân mày đẹp đó nha. Nhìn cái cổ áo nó sát xuống nha, nó giác dài đó, giác nó cạo, cạo đi, cạo đi nó mau rồi đó, đường đó. Cho cái vú này dễ cạo lắm, cạo không có đau, tại nó có trái tràm đó. Sao mình bự dùng nhỏ ta? Con bú không?